vợ tôi xinh lắm anh ơi, nên tôi quý tôi yêu nhất đời. Đẹp tựa hồ cô tiên nữ ở tận trên quai bồng lai, tôi thề tôi nói không sai. Yêu vợ mình tôi nói tôi yêu, khi xa nó tôi thương nhớ nhiều. Là hiền phụ nêu gương sáng, thì chồng chăm sóc đàn con, tươi đẹp hơn cánh hoa xuân, tươi đẹp hơn cánh hoa xuân, tươi đẹp hơn cánh hoa xuân. Tôi thường nghe người ta chê vợ tôi xấu như ma lem quỷ sứ, chứ còn riêng tôi thì tôi thấy vợ tôi đẹp còn hơn tiên nữ Hà Dương Trần. Hai con mắt ốc bưu còn bán đi mặt trần dần, môi tái tái như là con mắm trở, nó lại còn ăn trầu cho dôi đóng có khoanh. Lỗ mũi to như lỗ mũi kỳ lân, răng lưa thưa như thể cây bừa cào. Cây sung, cây lồi, cây thấp, cây cao, nó chọi nghe vào nghe nhau như nghe hàng rào tróc nghe gốc. Hai bàn tay giống như hai nải chuối, đôi ống chân tròn lùi qua chân bàn. Hồi nhỏ thiêu sông hơ nên lấy mũi dài khi thò lòn, tóc cứng ngắt như rễ tre dựng ngược, ướp dầu dừa láng mướt nực mồ hôi. Nhưng xấu xa gì cũng là vợ của tôi, tôi sẽ mê nó hơn là mê thuốc phiện. Miệng nó rộng nên nói nghe lớn như tiếng, còn lưỡi nó nghe dài nên nói nghe chuyện cả. Vợ của tôi tuy đàn bà con gái, nhưng nước da đen trài như đồng. Từ đó nghi xa quê để cất bước theo chồng, cần cổ tục ngủng cũng đeo kiềng nhõng nhẵn, ngón tay ô về cũng đeo nhẫn vàng y. Phải nó cao cũng không nói mà chi, đằng này nó lùng xịt chân lại đi chữ bác. Mỗi khi đưa con nó cất lên tiếng hát, thiên hạ tưởng đâu là đại bác nổ liên hồi. Hột vịt nó ăn 10 hột không ngừng, cơm một bữa nó xơi đâu 8 tổ, rồi tráng miệng chừng 4 dĩa chui chân. Mỗi khi trong nhà có dỗ quải kỹ cơm, thôi thì nào bánh tét, thịt kho, dưa giá, nào nem gói, cà ri
tôi tuy xấu dạng xấu hình vậy mà tôi quý tôi yêu. Vì 20 năm chẳng cùng chia bùi sẻ ngọt. Còn đàn bà khác dù cho có đẹp, nhưng đẹp đẽ gì cũng là vợ của người ta. Còn con vợ của mình tuy xấu như ma, nhưng biết an phận và thờ trần chung thủy. Tôi yêu vợ, thì tôi yêu vợ tôi chứ sao. Mặt cỡ chi nga già lại nga sợ nga thiên hạ chê cười. Mỗi khi đi xa về nó chạy lại mừng tôi, cầm tay nó tôi vui như là được của. Vợ tôi tuy xấu như nga chẳng